Xin chào các bạn quay trở lại kênh của mình. Thì trong video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái tính năng mở rộng của ePlan mà do mình tự phát triển, đó là một cái extension sẽ giúp cho các bạn là xuất những cái tên dây ra ngoài file Excel hoặc là file CSV để các bạn có thể đưa vào cái máy in, hay gọi là cái tube printer á. Rồi, đầu tiên mình sẽ trình bày với các bạn là theo cách thủ công á, các bạn sẽ phải bấm từng cái tên dây này trên cái máy máy in, máy tube printer. Ví dụ mình mở cho các bạn cái máy là Lmark tube printer, là cái máy in ống. Đây là cái máy in ống. Khi mà chúng ta luồn vào trong cái sợi dây điện thì các bạn sẽ dùng cái máy này để bật in cái ống của nó. Nếu mà các bạn dùng theo cách thủ công thông thường thì các bạn phải bấm từng cái số ở trên cái bàn phím này, đúng không? Đó, thì trong ePlan thì chúng ta sẽ làm một cách nhanh hơn, đó là chúng ta sẽ dùng những cái công cụ như là Edit in Table, rồi Labeling, để các bạn xuất những cái dữ liệu trên dây ở trong cái bản vẽ của mình ra trong một trang, trong nhiều trang, hoặc là cả một dự án luôn. Thì các bạn phải đi cấu hình những cái chức năng đó, rất mất thời gian. Thì ở đây mình đã phát triển một cái tính năng mở rộng, mình đặt tên cho nó là VEE, có nghĩa là việc ePlan Electric Export Connection Data. Thì mình giới thiệu sơ về cái extension này. Thì đầu tiên các bạn muốn sử dụng được cái extension này, các bạn phải kiểm tra cho mình là cái phiên bản .NET Framework nó phải là bản 4.8 hoặc là cái phiên bản sau này các bạn mới hơn. Rồi, để đầu tiên điểm kiểm tra cái phiên bản .NET Framework này á, thì các bạn có thể dùng cái lệnh là phím Windows R, sau các bạn gõ cho mình là Registry Edit, thì nó sẽ mở lên cái cửa sổ là Registry Editor, đúng chưa? Rồi, đầu tiên các bạn tìm tới cái thư mục là Hotkey Local Machine, rồi sau là Software, các bạn kéo xuống phía dưới tìm cho mình cái thư mục là Microsoft, tiếp tục kéo xuống dưới, nó là cái thư mục Net Framework Setup, và các bạn tìm cho mình cái mục là V4, sau đó là Full. Rồi các bạn tìm bên tay phải, chúng ta sẽ thấy cái dòng là version, nó sẽ là 4.8, hoặc là mới hơn sau này thì chúng ta mới sử dụng được cái phần mềm, cái chức năng này nha các bạn. Rồi, đây là mình giới thiệu về cái .NET Framework. Rồi tiếp theo, ở đây mình đã setup sẵn một số cái thuộc tính mà các bạn có thể xuất ra. Ví dụ như là đầu tiên các bạn chỉ muốn xuất cái tên dây ra thôi, thì các bạn tích cho mình vào cái Connection Designation này. Đồng thời các bạn muốn xuất màu sắc thì các bạn tích vào ô số 3. Các bạn muốn xuất tiết diện, chiều dài, rồi source và target của cái dây thì các bạn hãy tích vào đây. Rồi, số 7 là Connection Description, có nghĩa là mô tả của sợi dây này có hay không, thì các bạn tùy chọn, các bạn có thể xuất ra. Và Location Designation. Location Designation là gì? Nó chính là cái Location Designation của cái trang chứa cái dây này. Đó. Location Designation, đây là cái thuộc tính Location Designation. Thì tại vì dự án này nó không có cái Location Designation, nên là cái Location Designation nó sẽ trống, giá trị nó sẽ trống nha các bạn. Rồi, base name là cái trang mà đang chứa cái tên dây này, thì các bạn muốn xuất ra hay không. Đó, ví dụ như ở đây mình sẽ chọn cái thuộc tính số 1 và số 9, mình sẽ xuất ra cho các bạn xem thử. Rồi, bên dưới chúng ta sẽ có thêm một cái lựa chọn này, các bạn có muốn mở cái file sau khi chúng ta export ra hay không. Thì ở đây sẽ hỗ trợ cho các bạn hay định dạng là file CSV và hoặc là file Excel. Thường thì những cái máy tube printer nó sẽ hỗ trợ cái file CSV. Ví dụ mình có sẵn một cái phần mềm của máy in là Lmark tube printer và cái phiên bản là B2.05. Khi mà chúng ta bấm import thì nó sẽ là định dạng của các bạn phải là file CSV. Đó, nó yêu cầu cái định dạng file CSV chứ không phải là cái file Excel. Còn khi mà các bạn muốn xuất ra dạng bản nhiều cái thuộc tính khác của cái connection thì các bạn có thể dùng cái định dạng Excel. Rồi sau đó
là các bạn có muốn xuất toàn bộ bản vẽ hay không. Tại vì ở đây mình chỉ highlight có một cái trang hiện tại thôi, thì mình chọn mình không có bấm vào đây. Rồi các bạn chọn đường dẫn nơi lưu của cái file CSV hoặc là Excel này. Và cái extension này nó sẽ có một cái chức năng nữa là nó sẽ nhớ nơi lưu của các bạn luôn. Khi các bạn chọn nơi lưu thì lúc sau các bạn không cần phải đi tìm cái đường dẫn mà mình lưu ở cái phiên bản trước nữa. Rồi, bây giờ mình sẽ bấm export cho các bạn xem. Đây là cái định dạng file CSV nhưng mà mở bằng Excel. Bây giờ mình sẽ ra ngoài desktop, mình sẽ mở bằng Notepad cộng để các bạn xem cái định dạng CSV. Các bạn thấy chưa? Khi mà chúng ta mở bằng Notepad cộng thì cái số 0 ở trước nó sẽ còn nguyên, nó sẽ không bị mất. Còn khi các bạn mở file Excel thì nó sẽ bị mất cái số 00 này đi. Tuy nhiên định dạng trên Excel nó thể hiện không có, nhưng mà trong định dạng CSV nó sẽ vẫn giữ cái số 0 này, nó vẫn còn nguyên vẹn nha các bạn, nó không có bị mất đi. Rồi, bây giờ mình sẽ mở lại các bạn bằng Excel. Đây các bạn thấy không? Số 0 đằng trước nó sẽ bị mất. Số 0 đằng trước nó sẽ bị mất. Nhưng mà định dạng CSV thì nó sẽ không bị mất nha các bạn. Và mình có xuất ra là connection, destination là tên dây, và đồng thời ở đây mình sẽ có base name là cái base name số 7 nơi mà chứa những cái connection này. Rồi tiếp đó mình sẽ dùng cái chương trình Lmux to Printer này kết nối với máy in. Các bạn muốn in hàng loạt đúng không? Bây giờ chúng ta chỉ việc là import cái file CSV mà chúng ta vừa mới xuất ra từ ePlan. Và mình chọn cái file này. Cái file này nó sẽ xuất ra là có ngày giờ xuất luôn. Nên khi các bạn dùng ePlan các bạn xuất lần nữa thì con số này nó sẽ đổi một con số khác. Cái tên file nó sẽ đổi qua một số khác là ngày giờ xuất của cái file này, nên các bạn nó sẽ không bị trùng file. Rồi mình sẽ chọn file CSV, xong chúng ta bấm open. Phải tắt cái Excel đi thì chúng ta mới mở được cái file CSV lên. Rồi ok. Thì lúc này cái hàng đầu tiên các bạn không muốn in thì các bạn có thể tích bỏ đi, các bạn bấm delete. Các bạn bấm delete đi cũng được. Thì các bạn thấy không? Ở đây nó sẽ có hiện đầy đủ tất cả những cái tên dây mà mình có trong bản vẽ. Hoặc mình sẽ xuất lại cho các bạn xem. Ở đây mình sẽ chỉ xuất cái thuộc tính đầu tiên thôi, có nghĩa là tên dây thôi. Và mình tiếp tục mình sẽ xuất ra là file CSV. Đó, lúc đó thì chúng ta chỉ có một cái cột dữ liệu đầu tiên thôi. Cột dữ liệu đầu tiên chúng ta sẽ không có cái base name như lúc cái phiên bản đầu mà chúng ta đã xuất. Tiếp tục chúng ta sẽ quay trở lại với cái chương trình máy in, chúng ta chọn import. Và các bạn thấy chưa? Cái tên file lúc này nó đã thay đổi theo cái thời gian xuất ra. Bây giờ là 21 giờ 50 phút 55 giây. Tên file nó sẽ không bị trùng với cái file trước đó. Và chúng ta bấm open. Lúc này các bạn thấy giờ nó sẽ không còn cái hàng base name ở cái cột này nữa. Và chúng ta chỉ việc xóa cái header của cái bảng này đi là chúng ta đã có import được cái tên dây vào trong chương trình hỗ trợ in hàng loạt. Từ chương trình này thì các bạn có thể in rất là nhanh mà chúng ta không phải bấm thủ công từng ký tự một. Rồi, để sử dụng cái extension này thì chúng ta làm như thế nào? Thứ nhất là các bạn phải download cái extension này về ở cái định dạng là DLL mà mình đã tải lên trên cái trang ePlan for You, và các bạn tìm cho mình cái từ khóa là gì? VE Export Connection. Các bạn download cái file zip này, các bạn giải nén, và cái password để các bạn giải nén đó là gì? Việc ePlan 123456. Các bạn giải lót cái file DLL ra. Tiếp theo, để đưa cái extension này vào trong ePlan thì các bạn mở cái menu bar lên giúp mình. Các bạn có thể dùng cái nút Show Menu Bar mà chúng ta tạo thủ công trong cái video trước mình đã hướng dẫn cho các bạn, hoặc là các bạn chọn ở bên góc phải, các bạn chọn Show Menu Bar. Ở đây thì chúng ta sẽ có menu bar nằm bên dưới. Tiếp theo chúng ta vào menu Utilities, các bạn chọn API Add-in. Rồi các bạn chọn Load.
các bạn trỏ tới cái nơi mà lưu cái file DLL mà các bạn vừa giải nén, xong các bạn bấm OK. Này, ví dụ như ở đây mình sẽ unload lại, unload, rồi mình sẽ bấm load. Các bạn lưu ý nè, các bạn lưu ý khi mà chúng ta bấm load, thì ePlan nó sẽ không thể hiện cái file DLL ở nơi đúng thư mục, nên là chúng ta vào nơi lưu của cái file DLL này, các bạn chọn cho mình là gì, copy path, có nghĩa là đường dẫn của cái file này. Rồi qua đây các bạn pass, các bạn bấm open là chúng ta đã load thành công cái file DLL, cái extension này vào trong ePlan export connection, rồi các bạn bấm OK. Thì lúc đó nó sẽ tạo ra một cái tab ribbon là việc ePlan Electric. Thì lúc đó chúng ta sẽ có gì, export connection data, và các bạn bấm vào đây. Thì lúc đó chúng ta nó sẽ hiện lên cái extension này. Rồi, cảm ơn công ty TPH đã hỗ trợ mình để làm cái extension này. Thì các bạn nào có mua thiết bị của Wago Delta thì các bạn có thể truy cập vào website của công ty TPH và liên lạc với công ty TPH để được báo giá về thiết bị Delta và Wago giá rất là tốt. Nếu cái extension này nó hỗ trợ cho các bạn nhiều trong công việc, rút gọn được cái thời gian mà các bạn thao tác thủ công khi các bạn in số trong bản vẽ, thì các bạn có thể donate cho mình 1 ly cà phê. Thông tin mình có để ở dưới cái phần mô tả của video. Thì hy vọng trong tương lai mình sẽ có kinh phí để mà tiếp tục mình phát triển những cái extension khác trong ePlan hỗ trợ cho các bạn nhiều hơn. Ở đây mình cũng đang phát triển rất là nhiều cái phiên bản khác, thì hy vọng là các bạn sẽ ủng hộ mình trong cái thời gian tương lai. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và hẹn gặp lại các bạn vào cái video sau.